Em mê anh quá, em làm cái dấu huyền thoại á thì em nói mấy đứa nó cố gắng làm sao mời được cho anh Nhất Sinh. Em thì trước em làm HTV. Biết rồi. Dạ. Em trời nhớ cái bài gì tôi hát bài ca người ca cây lúa ở tới giờ luôn. Hát về cây lúa hôm nay. Dạ cảm ơn anh hôm nay. Dạ kính chào quý khán giả. Hôm nay Colorman rất là vinh dự tổ chức cái buổi một họp mặt tri ân báo chí. Rồi cũng tranh thủ giới thiệu luôn mấy cái show mới, trong đó có một cái show mà chắc chắn là quý khán giả đang rất chờ đợi, đó là show dấu ấn huyền thoại. Mình quay cũng được 7 tập rồi. Hôm nay thì đợt tới này sẽ quay 7 tập tiếp và cũng rất là mừng tại vì mời được anh Nhất Sinh. Thật ra là huyền thoại với mình là cái thế hệ của mình đó, chứ còn các bạn trẻ như thế không? Đúng rồi. Dạ. Thành ra là hôm trước mời được anh Đình Văn vui quá trời quá đất luôn. Hôm nay lại tiếp tục mời được anh Nhất Sinh. Thì cũng chia sẻ video này để cũng giới thiệu, cũng teasing trước để bà con cô bác biết, xong rồi đón chờ nha. Chương trình 12 tháng 5 lên sóng. Tức là anh vẫn bên hát nhưng mà anh không đi hát giống như ngày trước thôi. Dạ. Còn vẫn đi hát mà mới hát trình bày cái tác phẩm của mình. Dạ. Anh Vinh hội âm nhạc mà. Dạ. Bên âm nhạc anh biết thì mình biết. Dạ. Tự trình bày thôi. Dạ. Đi ra hát ngoài show là anh. Dạ. Thật sự một cái nữa buổi điểm không là dạ. Anh rất là ngại lên TV. Ủa sao vậy? Tới cái tuổi. Tới cái tuổi. Dạ. Thì năm 2011 là bên HTV làm cho anh cái nghệ sĩ ưu tú xong xuống luôn. Xuống là 10 năm rồi. Rồi 10 năm nghệ sĩ ưu tú luôn đó. Dạ. Ít hầu như là không. Xuống là sao anh xuống tóc luôn hả? Xuống tóc luôn. Ôi 10 năm xuống tóc luôn. 10 năm rồi. Ồ. Em xuống tóc mới có 6 năm mà mới 7 năm rồi. Anh 21 bây giờ. Em bị hói, em bị tóc rụng. Không, anh xuống chứ không. Anh xuống tóc luôn hả? Ồ thật sự luôn. Không có nói. Ủa mà tự nhiên tại sao anh không có cái dạ. Ồ. tâm nguyện của mình á. Dạ. Ồ, vậy thấy chưa? Vậy là mình là có duyên lắm á. Dạ. Sao anh ngại? Dạ. Không muốn lên TV nữa. Dạ. Thứ nhất là tuổi mình cũng lớn rồi. Dạ. Thôi cứ để hình tượng ngày xưa cho người ta còn để trong lòng. Còn bây giờ thôi. Dạ. Ồ, em trước em cứ tưởng anh là người Bắc á. Người Trung. Người Trung hả? Dạ. Nhưng sao em thấy anh nói giọng Nam Bộ hơi bị xịn luôn. Trung xong rồi thì vô trong này lâu quá rồi. Dạ. Học ở Huế xong vào trong này dạ. Được năm mấy rồi nổi mấy cái bài đó. Dạ. Nhà hát Bông Sen lấy về làm cho Bông Sen tới lúc về hưu. Ồ. Đợt này là chú hát với anh Nhất Sinh, mình có mời ca sĩ hát không? Vân Khánh bài Tình Sự Huyền Trân của anh. Ồ, Tình Sự Huyền Trân. Ủa anh sáng tác, em nhớ anh sáng tác cũng nhiều lắm không nhiều. Dạ. Anh chủ yếu là âm hưởng. Dạ, dân ca. Tơ Hồng này, Chim Sáo ngày xưa, Thuở ban đầu. Anh nói là xưa Quang Linh nữa hả? Quang Linh đó. Rồi. Ồ. Mời Quang Linh nổi không? Mời Đại đi. Chứ là làm cho anh Nhất Sinh một tập biết bao giờ anh mới làm lại. Tại anh không hát luôn á, tụi em chắc là hên lắm á. Không chắc anh cũng hên nữa. Trời ơi, em nói là làm sao mà đi tìm anh cho ra. Rồi xong rồi hỏi vòng cuối cùng. Hỏi. Dạ. Ở lấy hội nhạc là có. Dạ. Nhưng mà mời anh thì tìm ra mà mời có được không á? Không thì anh cũng phải hỏi. Đình Văn nó có điện trước nói chương trình. Dạ. Chứ còn mấy thì thật sự mấy chương trình linh tinh là anh không. Dạ. Dạ. Dạ thôi cảm ơn anh quá, hôm nay anh còn tới chơi nữa, quý dễ sợ. Trời ơi anh nghe mấy cái bài của anh nhớ kinh khủng. Tôi hát bài ca người ca cây lúa, đúng không anh? Và người trong lúa cho quê hương. Với bài nữa ngoài trên những tuyến đường quan họ. Trên những tuyến đường quan họ. Cô gái xung phong hát câu. Cô gái xung phong hát câu quan họ. Hát điều gì em mà vui thế. Nghe tôi nói là tôi thua là thần tượng thiệt nha, chứ không phải chứ không làm sao thua được vậy. Còn Chim Sáo ngày xưa. Ngày xưa em như chim sáo, sống vô tư hay mộng mơ nhiều. Đó, sao chưa rồi. Bài Tơ Hồng em thuộc luôn. Ủa? Bài Tơ Hồng. Anh đến quê anh đến quê. Bài đó em hay đi hát đám cưới lắm luôn. Đám cưới hay hát. Dạ. Anh đến quê em có dòng sông Hậu. Người ngày hồi em đã nhớ khi xưa.
vượt bao điều đeo cao bao suối sâu, nắng mưa gió sương em không ngại, chỉ mong gặp anh người con gái, người em người con gái, chỉ mong gặp em người con gái. câu dân ca Người ơi đừng về, câu dân ca ngày xưa anh hát, để nhớ thương anh phải đi tìm. Và hôm nay vào ngày hội liêm, gặp lại em xưa. Vào hội liêm em mặc áo the, chân đi guốc mộng đội nón quai thao, em bước qua cầu hát câu quan họ chung tình làm đôi, hát câu quan họ chung tình làm đôi. Được chưa tụi nó không tin anh, nó tưởng em làm ba xạo. Ban biên tập này là lúc nào cũng rất hoài nghi, có comment nghĩ là những cái người mà mình yêu cầu là chắc là tại vì mình tưởng tượng ra đâu đó, mà đâu nghĩ tôi thuộc bài nhiều vậy đâu. Tơ hồng Tơ hồng khác nha, mà thương nhau Lý Tơ Hồng đúng khác. là thương nhau Lý Tơ Hồng của Trương Quang Tuấn. Dạ. Còn Tơ Hồng ủa mấy anh nhà báo rồi tới chưa hả? Anh ở đâu anh? ở dưới Thủ Đức. Anh ở Thủ Đức. Chỗ Bình Chiểu á. Chỗ Vậy cũng gần công ty mình hả? Gigamon. Dạ. Hôm trước em có đọc cái bài báo, sao em thấy chụp hình anh, xong em nói ủa sao anh để tóc này luôn? Báo Sài Gòn. Dạ. Cái em mới nói mới đọc bài báo đây nhớ anh ở đâu, Gò Vấp hay đâu nè. Sau em mới nói là sao mà lên hoặc là lên ba tòa soạn á, hỏi nếu tìm không ra. Cái xong cái bữa làm cho anh Đình Văn xong cái nói thôi xong rồi anh Đình Văn, thế là anh Đình Văn không có sốt. Dạ. Vậy điều giờ không còn nằm ở trong HTV. Dạ thưa anh, em nghĩ HTV khoảng 7 năm nay. Dạ, lúc bắt đầu làm chương trình xong rồi cái lúc bắt đầu làm mấy chương trình giải trí rồi đó. Thách thức danh hài rồi xong rồi bận nhiều việc quá thôi em xin nghỉ xin ra ngoài luôn. Rồi hợp tác ngược lại với đài, làm chương trình với đài. Dạ. Con lắng lên đánh bài giao lưu con. Chị Hải Phượng bữa quay rồi tập Hải Phượng quay được mấy tập rồi? Dạ thưa anh quay được 7 tập. Chị Bạch Tuyết, anh Thanh Tuấn, Hải Phượng, Bạch Tuyết rồi anh Đình Văn, ai nữa ta, Bảo Yến, dạ, chị Bảo Yến, rồi Thanh Hằng. Dạ cũng toàn là 6 mấy hoặc là khoảng hơn 30 năm nghề. 66 rồi. Dạ 66 em biết là anh 66 vậy. 66 là ta đó, Tây là 65. 66 là Tây. Tây hả? Tụi ta là 67 hả? 67 rồi đó. Ồ vậy anh sinh năm 55. Ất Mùi, Ất Mùi. 55. Anh lớn hơn anh Sơn, ông anh em là sinh năm 57. Nhìn dạ. Nhìn anh trẻ ha. Nhìn mấy người ít tóc có nhìn trẻ. Nói Hải Phượng về cạo vậy. Em cũng đừng nói vậy. Rồi tập cô Hải Phượng xuất sắc, ve sầu. Mùa hạn ve sầu đang kêu. Thì các không biết làm cái này có mùa 2 không nữa. Nhưng mà anh nghĩ là mùa 1 là hạnh phúc lắm rồi. Từ từ Mời anh Minh Vương với lại chị Lệ Thủy, thì chị Lệ Thủy vì chị Lệ Thủy thứ nhất là sức khỏe và chị đang kẹt một cái gì đó, chị không tham gia được. Xong anh Minh Dương anh ok rồi, anh Vương nói giờ không có Thủy hát thì sao anh hát? Thôi anh hát mình anh buồn lắm, thôi khỏi hát luôn. Rồi nói vậy mà biết mùa sau sang năm ảnh còn hát nổi không? Còn khỏe rồi hát nữa. Dạ. Rồi bên Thế Hiển, bữa gặp anh Thế Hiển nữa, Thế Hiển xong rồi. Anh Thế Hiển cũng tham gia một cuộc. Dạ. Thế Hiển bây giờ là bị một cái tai ảnh thôi. Không tới cái tuổi này khó nói lắm, cho nên là nhiều khi các bạn có xem các bạn cũng đừng cười, tại vì thật sự tới cái tuổi mà thích thập cổ lai hy rồi U70 là khác lắm.
Mai mốt rồi á, già rồi biết ha. Mấy bạn dần trẻ mấy bạn nói mấy bạn cứ cười đi. Già rồi biết rồi. Mà nó thiệt luôn á, là khoảng 60 ngoài các bạn hát nổi không? Không có đùa đâu, mà bây giờ còn hát nổi, nói chung là hát được 2-3 bài là xịn rồi. Mà hát mà để không chinh phô là cũng không đơn giản đâu. Cho nên là thật ra chương trình này phải có hơn một nửa chương trình là nhiều cái phải thu âm trước á, để đảm bảo. Ngay cả Thúy Nga người ta cũng phải thu âm trước, thu âm trước cho nó chỉnh chu. Còn hát khoảng 2-3 bài, 1-2 bài cống hiến rồi là lại thôi. Thì bởi vậy Không, giọng chú còn được thì chú đảm bảo. Chú biết sức chú. Cái này tao nói thật sự là cũng quý, nhưng mà mình muốn đưa lại những cái giọng ca mà phải nói là một thời mà các thế hệ giống như thế hệ của tôi rất là nhớ, và rất nhiều thế hệ cũng nghĩ cái tầm U40 sẽ rất thích. Rồi những người lớn nữa càng thích nữa. Thì đó anh nghĩ là phải U50 trở lên, U40 vẫn còn. Thời đó không còn có sức. Tại vì bây giờ có quá nhiều chương trình âm nhạc để cho các bạn trẻ rồi. Thì giờ mấy ông già tụi tôi đi đâu? Nên là tôi phải làm. Nói vậy chứ mà các bạn trẻ nó coi cũng thích nha. Hôm bữa ha, ví dụ như fan của cô Bảo Yến toàn là nhí không à, có khoảng chưa tới 20 luôn á, 18 20 mà nhiều lắm. Rồi hình như học trò của cô Phượng sao cũng vậy, nhỏ không. Nhiều khi mình nghĩ vậy thôi, đó là ở góc độ mình cứ nghĩ là chắc là những cái người như các anh chị là có một bữa anh Đình Văn cũng có một số bạn trẻ thích á, dạ. Ủa mà bữa anh Đình Văn vừa hát xong khóc luôn, nghe mấy cái bài xưa anh hát như Thành phố tôi yêu rồi tôi khóc, khán giả ngồi khóc luôn. Chỉ còn anh có thằng đó không bao giờ biết. Nói chung là ba đứa con trong nhà nó không thích nhạc của anh. Không thích nhạc của anh hả? Thích. Dạ. Và bây giờ đó nó hòa âm kêu chị anh nhờ khi nào con hòa âm cho ba mấy bài. Nhạc của ba con hòa âm không được. Thằng bây giờ đâu nhạc của ba con hòa âm không được. Bây giờ nó ở trong cái band Chili đó. Thằng nó trống á là con. Band Chili hả? Vậy sao phải bưng lên? Bữa nó phải bưng lên, bắt lên đánh bài cho chú. Trời. Thôi, Trang. Dạ. Hai Phượng biết anh Bửu Hoàng không? Anh bên Toyota Biên Hòa tài trợ mấy cái chương trình. Đây, anh Bửu Hoàng là người xúi anh làm cái chương trình dấu ấn huyền thoại. Dạ rồi em biết chương trình đó mà tại vì em biết là anh biết rồi. Thì hôm trước mấy anh anh Bửu Hoàng là cũng hay ủng hộ anh mấy cái chương trình của anh á. Xong anh nói hay bữa Điền mà làm được mấy chương trình mà Đền Ca Tài Tử hay là mời mấy người giống như cô Hải Phượng á làm chương trình nó chắc hay lắm. Thế xong cái anh mới ngồi anh nghĩ luôn. Nhưng mà nếu một người thì làm sao làm được hết. Thì đó, ảnh là người gợi ý anh làm cái dấu huyền thoại đó. Ảnh cũng tài trợ rất là nhiều chương trình của bên thầy Khê, hàng tuần, hàng tháng. Nhưng có duyên. Cái nó đưa đẩy để đưa hồi cái sao cái tự nhiên ráp vô toàn là anh em chiến hữu không à, vui chết. Hôm qua thì vô nhà hát thành phố quay cho anh Hải á, anh Thanh Hải cũng một tập. Dạ, anh nghệ sĩ nhân Thanh Hải, anh đánh cho ảo show một tập. Chắc mùa 1 này trọn vẹn rồi đó, 14 người, em mời được cả chị Thu Hiền vô nữa. Dạ, chị Thu Hiền với anh Trọng Phúc hả, phải không? Cô gì hát ai không phải Trọng Phúc? Với ai? Chú gì? Trung Đức xin lỗi. Dạ. Trọng Phúc bên cạnh Lời Cải Lương hả? Vậy hả? Ồ, có Thanh Ngân nữa hả? Vui á. Dạ thôi, chắc xin chào tạm biệt khán giả đây nha. Giới thiệu nhân vật. Tranh thủ.
đã gì đâu, sung sướng.